Xin chào anh em ngày mới tốt lành. Hôm nay tôi xin chia sẻ đến các anh em về một cái trận rất bí ẩn trong trò chơi rất nổi tiếng từ xưa giờ của hãng Camerica năm 1991. Mọi người thường gọi là người hùng Robin Hood, mà tên gốc tiếng Anh là Super Robin Hood. Đây là trò chơi mô tả về nhân vật của nước Anh với tài bắn cung xuất thần. Thì hôm nay tôi xin chia sẻ bí ẩn đó là chỉnh mới bắt đầu vào trò chơi có 4 mạng. Thì để chỉnh được thì mình sẽ giữ hai nút trái với nút A, sau đó nhấn Start hay nút tựa đề. Đây. Đấy thì sẽ có 4 mạng. Thì tôi chỉ đi một đoạn ngắn chơi vậy thôi, chủ yếu là chia sẻ cách chỉnh bí ẩn. Thì cách chỉnh là như thế. Phần chia sẻ hôm nay đã kết thúc. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại trong lần tới. Xin chào.